Nếu cho bạn 10 vạn Mỹ Kim, bảo bạn với một mỹ nữ xa lạ ra ngoại, sinh tồn 21 ngày, điều kiện tiên quyết là không được mang bất kỳ nước và thức ăn nào, thậm chí ngay cả quần áo cũng không được mặc, hai người phải dựa vào tự thân sống sót. Kỹ năng kiên trì đến cuối cùng, đối mặt với thách thức sinh tồn hoàn toàn mới này. Đổi lại nếu là bạn có sẵn lòng đăng ký không? Địa điểm thách thức kỳ này là khu đầm lầy Florida. Ở đây có hàng trăm hàng nghìn động vật chết người sinh sống, mức độ nguy hiểm tự nhiên không cần nói nhiều. Cô gái tham gia thách thức lần này tên là Amber, 31 tuổi, anh từng là giảng viên quân đội Mỹ, từng trong quân đội hay đụng độ cá sấu, cũng luyện được một bộ kỹ năng sinh tồn. Người tham gia nam tên là Ryan, cũng từng ở quân đoàn Mỹ 8 năm, thường xuyên luyện tập kỹ thuật đè súng của anh rất ổn định. Tham gia cuộc thi lần này chủ yếu là để học kỹ năng. Sau khi đi xe 4 bánh đến điểm mục tiêu, hai người nhanh chóng cởi trần truồng. Sau đó dọc theo đường sông tiếp tục tiến về phía trước. Rất nhanh hai người đã gặp nhau trong con sông nhỏ. Cảm giác lần đầu tiên thẳng thắn đối xử với nhau khiến họ bắt đầu vô cùng hào hứng. Nghiên cứu một chút về tuyến đường di chuyển. Tiếp theo phải tiếp tục đi về phía bắc. Trên đường đi, hai người đều hỏi thăm về xuất thân của đối phương. Biết Amber cũng từng phục vụ trong đội quân. Ryan cảm thấy như gặp đồng đội thân thiết. Ánh nhìn nụ cười trên khuôn mặt còn khó đè nén hơn ạc. Đoạn đầu đường còn dễ đi. Vượt qua một mảnh đầm lầy nhỏ, Ryan nhặt được một mẩu xương cá trên đất, trông có vẻ là việc tốt của cá sấu. Cả Florida có hàng vạn con cá sấu nước ngọt, nếu chẳng may bị cắn phải, chỉ có nước ngồi ăn tiệc. Tiếp tục dọc theo bờ sông tiến vào rừng rậm, họ lại phát hiện một chai thủy tinh, thứ này dùng để đun nước ở thành phố đỏ. Đứa trẻ cứ thế đi liên tục được 10 km. Cuối cùng hai người tìm được một chỗ, một bãi đất bằng cao hơn, ngay bên cạnh còn có một thân cây rậm rạp. Dù trời mưa cũng không sợ bị ướt, quả thật là sợ gì đến đó. Khi hai người vừa nhóm lửa lên, trời bỗng nhiên mây mù giăng kín, sấm chớp đùng đoàng, tức thì một trận mưa to bất chợt ập đến, khiến hai người trở tay không kịp, không muốn tối đến bị mưa lạnh. Họ chỉ còn cách đội mưa nhanh chóng dựng lều. Trong lúc đó cũng có thể nhờ nước mưa bổ sung chút nước mặt. Với màn đêm buông xuống, bão bắt đầu trở nên ngày càng lãnh đạm. Hai người chỉ còn cách co mình trong lều run lập cập. Cứ thế cố gắng chịu đựng đến ngày hôm sau, muốn sáng dậy ra ngoài bắt chút protein. Không ngờ cá sấu ở đây thật nhiều, không có đủ tự tin không dám tùy tiện xuống nước. Vậy nên hai người lại quay trở về trại. Amber vốn dĩ muốn đồng đội bắt một con cá sấu ra, vì bản thân đã được huấn luyện chuyên nghiệp. Đối với cá sấu dưới nước anh ấy không có chút sợ hãi nào. Tuy nhiên Ryan bên cạnh không nghĩ như vậy. Cá sấu hoang dã vô cùng hung dữ, chỉ cần chút bất cẩn, cuộn tròn chết chóc có thể chết ngay tại chỗ. Dù Amber thuyết phục thế nào, Ryan vẫn không chịu xuống nước bắt cá. Bất đắc dĩ, anh chỉ có thể một mình đi xung quanh thử vận may. Kết quả không thấy protein nào, nhưng cá sấu xung quanh lại nhiều vô kể. Nửa giờ trước anh còn tắm trong sông, kết quả bây giờ đã bị cá sấu chiếm giữ. Vào lúc này, Albert mới nhận ra vấn đề nghiêm trọng, vì vậy đành phải tay không trở về trại. Khi màn đêm buông xuống, trại ngay lập tức bị muỗi trong đầm lầy bao quanh. Hai người nằm ngủ trên đất bị cắn thành những vết sưng, chỉ có thể ôm nhau khó khăn qua một đêm. Đến ngày thứ 3, Albert sau khi tỉnh dậy cả người không ổn, ghé mắt nhìn kỹ, ôi trời ơi, toàn thân thể đều phủ đầy những vết sưng lớn, hoàn toàn không có chỗ nào phẳng. Trong tình trạng này mà sống được đến bây giờ cũng là một sự tồn tại phi thường. Ở giữa trưa, cuối cùng hai người quyết định ra ngoài săn bắn. Vì thế Ryan đã đặc biệt dùng gậy làm một chả cá, rồi đến một vùng đầm lầy yên tĩnh. Trong địa hình này nhất định phải cực kỳ cẩn thận khi di chuyển. Đột nhiên dưới chân có một vệt đen lướt qua, đối mặt với protein tự nhiên đưa tới, Ryan liền dùng gậy chọc xuống. Nhấc lên nhìn kỹ, ôi giời ơi, lại là một con cá dọn bể hoang dã. Mang về trại, Albert phấn khích hết vang. Ai cũng nói thịt cá dọn bể không ăn được, nhưng lúc này hai người không quản được nhiều như vậy. Những thứ này được nướng trên lửa, chín đều ở ngoài và sau khi chế biến xong, Albert nếm thử một miếng trước tiên. Bất ngờ là hương vị rất ngon. Ăn một miếng cũng đã cho một đánh giá rất cao. Ngoài ra còn có một ít trứng cá tươi, nếm giống như đang ăn trứng gà luộc, miễn cưỡng bổ sung đủ protein. Vài ngày kế tiếp, họ nhanh chóng thích nghi với môi trường ở đây. Buổi tối, cả hai đều nở nụ cười bí ẩn, không có sự tham gia của nhiếp ảnh gia, cũng không biết họ có thể làm gì. Thoát một cái đã đến ngày thứ 9. Kể từ lần trước ăn một con cá, cả hai cơ bản không ăn gì khác. Bây giờ cũng là lúc ra ngoài săn bắn rồi. Còn Amber bên này lại định dùng lá cây đan một tấm thảm, chỉ cần đến tối quấn cơ thể bằng chăn là có thể giảm thiểu đáng kể số vết muỗi cắn. Còn Ryan lúc này đang tìm kiếm protein trong đầm lầy, đi quanh quẩn 2 tiếng rưỡi. Bỗng nhiên một con rắn lục xuất hiện trong bụi cỏ. Ryan dùng gậy cố định nó xuống đất, sau đó gọi đồng đội tới, dùng dao rừng thành công hạ gục con rắn, mang về trại rồi nướng trực tiếp trên gậy. Không ngờ trong bụng rắn còn có trứng rắn tươi, đem trứng rắn bỏ vào vỏ ốc bươu trống, rồi đặt vào đống lửa nấu nướng. Sau khi món ăn lớn ra lò liền lập tức nếm thử. Mẹ ơi, hương vị này thực sự tuyệt hảo, gần như không khác gì món trứng hấp ở nhà. Protein ít nhất cũng gấp 50 lần thịt bò. Đến ngày thứ 12, sau khi thức dậy, cả hai đều nghe thấy tiếng cá sấu kêu. Hiện tại đang là mùa động dục của cá sấu, hầu hết xung quanh đều đến để tìm bạn đời. Nếu có cách bắt được một con, thì nửa tháng tiếp theo không lo đói. Vì vậy hai người lại chuẩn bị trang bị, dự định tấn công cá sấu dưới sông. Trước tiên đứng bên bờ quan sát động tĩnh dưới nước. An không thể chờ đợi được nữa đã xuống nước trước, cá sấu bên cạnh cũng lặn xuống nước. Trong tình huống này rõ ràng là tự tìm đến cái chết, không có cách nào khác, họ chỉ có thể thay đổi địa điểm. Kết quả chỉ đi trước không bao xa, địa hình xung quanh càng ngày càng tùm. Để đảm bảo an toàn, Lion vẫn quyết định từ bỏ kế hoạch này. Nhưng điều này lại khiến đồng đội An rất tức giận. Anh ấy cho rằng cá sấu hoang dã không đáng sợ, chỉ cần hai người phối hợp ăn ý thì vẫn có thể bắt được một con. Nói xong còn không quên mỉa mai lạnh lùng với Lấy Nê. Đối mặt với người đồng đội ngang ngược vô lý như thế, Lấy Nê cũng tức giận quay về trại ngay.
Mặc dù Anto đã trải qua đào tạo chuyên nghiệp, không sợ cá sấu, nhưng chỉ dựa vào khả năng của mình thì vẫn hoàn toàn không đủ. Cuối cùng cũng sau nửa tiếng xoay sở dưới sông, trở về mà không thu. An Phá lại bắt đầu trách móc đối tác, lấy nên luôn lý trí, không chấp với anh ta. Khi màn đêm buông xuống, tối nay hai người không ôm nhau ngủ. Nhanh chóng thời gian đến ngày thứ 13, chỉ thấy không có lấy nê thì bản thân không thể tìm được thức ăn. Amber đành phải thỏa hiệp và xin lỗi đồng đội. Tiếp theo vấn đề thức ăn vẫn phải nhờ vào Ryan giải quyết, vì thế anh lại mang theo lao đến đầm lầy. Rất nhanh dưới nước lại xuất hiện một bóng đen. Ryan nhanh tay nhanh mắt liền sử dụng lao dài đâm tới, không ngoài dự đoán lại một lần nữa thu hoạch được một con cá dọn bể. Nhìn miếng cá nướng giòn ngoài mềm trong trước mắt, hai người ngồi trên đất ăn uống say sưa. Rất nhanh đã ăn hết sạch thịt cá. Tuy nhiên đến tối, có thể do trên thịt cá có vi khuẩn, nhưng đến đêm Amber đột nhiên nôn mửa liên tục. Đến ngày thứ 15, sau khi thức dậy Amber đã hoàn toàn không đứng dậy nổi, cơ thể cũng dần trở nên yếu ớt. Bên cạnh Ryan cũng chỉ biết đứng nhìn lo lắng. Đúng lúc này triệu chứng của Amber bắt đầu trở nên nghiêm trọng, trực tiếp nôn hết thức ăn trong bụng ra đất. Mặc dù nôn xong bụng có thể cảm thấy dễ chịu hơn, nhưng nhìn tình hình này e rằng cũng không thể kiên trì đến cuối cùng. Nghĩ đến việc không thể nhận được 100,000 đô la Mỹ, trong lòng Amber không biết cảm thấy buồn bã cỡ nào. Rất nhanh đội ngũ y tế đã tới hiện trường. Sau khi kiểm tra cẩn thận, họ đề nghị Amber phải đến bệnh viện để điều trị. Bây giờ anh ấy phải rời đi ngay. Trong tình thế không còn cách nào, thử thách hai người ban đầu chỉ còn lại Ryan một mình. Tuy nhiên, với sự ra đi của đồng đội, Ryan không còn vướng bận cũng trở nên suôn sẻ khác thường. Đến ngày thứ 18, anh ấy dùng lá và rễ cây để làm một cái túi, bắt lấy con mồi như vậy vật có thể được cất giữ vào bên trong. Sau đó, anh ta lại dùng dây leo và que gỗ nhanh chóng làm một cái bẫy lớn. Không cần phải nói, chắc chắn là để đối phó với cá sấu. Mang theo trang bị đến nơi cá sấu thường xuất hiện, cẩn thận đưa cái bẫy qua cổ cá sấu. Lưới thắt chặt cũng giữ chặt cá sấu lại. Nhưng không ngờ sức mạnh của nó cũng khá lớn, một cú vung đuôi thoát khỏi sự kiềm hãm. Vì vậy, Lion trực tiếp vung dao lớn xuống, cuối cùng cũng thành công gửi cá sấu lên thiên đường. Có vẻ như phụ nữ cuối cùng chỉ làm ảnh hưởng đến tốc độ rút đao, vẫn là tự mình đơn thân vẫn thực tế hơn. Để xử lý thịt cá sấu mới bắt được, Ryan dự định dùng cành cây để dựng một cái khung hun khói thịt, sau đó lại dùng lá cây để quấn từng lớp xung quanh. Ngay lúc này bầu trời đột nhiên mây kéo đến đen kịt, may mắn là nhân lúc trời mưa trước đã kịp đốt lửa lên. Theo sau một miếng thịt cá sấu dưới đáy, khuôn mặt của người đến đầy vẻ hấp dẫn. Chớp mắt đã đến ngày trở về nhà. Trước khi đi, anh còn đặc biệt làm một tấm biển cho trại, lấy vài miếng thịt cá sấu làm bữa sáng. Theo chỉ dẫn trên bản đồ, anh còn phải tiến 5 km trong vùng đầm lầy, sau đó thu dọn toàn bộ thiết bị. Ryan một mình bắt đầu hành trình. Giữa đường cá sấu thấy khắp nơi, quả thực rất ảnh hưởng tâm trạng con người. Nhưng để có được 100,000 đô sắp tới, Ryan vẫn chọn cứng rắn tiến về phía trước. Vượt qua đầm lầy đến một bãi cỏ, bên tai đột ngột vang lên âm thanh động cơ gầm rú, cảm giác được gặp lại loài người cũng khiến Ryan rất phấn khích. Lần này có thể tự mình nhận chọn phần thưởng rồi. Nếu để bạn và cô gái đẹp trước mắt này lập đội, sống sót nơi hoang dã, không mang theo thức ăn, không mang theo thậm chí không được mặc quần áo, các bạn phải tìm cách sinh tồn trong tự nhiên 21 ngày. Toàn bộ hành trình ngoài việc phải trần truồng đối diện nhau, còn phải đối mặt với các sự cố xảy ra bất kỳ lúc nào. Thử thách thành công sẽ giành được phần thưởng tiền mặt 100,000 đô la Mỹ. Địa điểm thử thách kỳ này tọa lạc tại thành phố Guyana ở Nam Mỹ. Nơi đây khắp nơi đều là những con caiman hoang dã hung dữ chết người, mức độ nguy hiểm thì không cần phải nói thêm. Người nam đến tham gia cuộc thi tên là Bộc Khởi, từng là một sĩ quan cao cấp của lực lượng đặc nhiệm quân đội Mỹ, phục vụ quân ngũ 30 năm, luyện được khả năng chiến đấu ngoài trời một cách tuyệt vời. Bởi vì luôn đảm nhận vai trò lãnh đạo trong quân đội, nên đối với mọi khó khăn anh ta đều có cách giải quyết. Đối với thử thách lần này anh ta rất tự tin giành chiến thắng. Còn thí sinh nữ khác tên là Đại Lý, hiện đang làm nghề y tá, đã là mẹ của 3 đứa con. Bởi vì luôn thích các hoạt động ngoài trời, nên cô ấy đặc biệt đến để học kỹ năng. Sau khi đi thuyền nhỏ đến điểm mục tiêu, hai người nhanh chóng cởi sạch quần áo trên người, tiếp theo làm quen nhau trên mặt sông. Tránh bị cá sấu trong nước tấn công bất ngờ, họ đành phải đến bờ trước. Debbie chọn một thiết bị bắt lửa làm công cụ sinh tồn, còn Bộc Khởi thì lấy một bài viết, khi cần thiết còn có thể dùng làm cái lưới tạm thời, còn mã tấu là do đội chương trình chuẩn bị. Sau đó hai người mở bản đồ nghiên cứu một lúc, hiện tại phải đi càng sâu vào đất liền càng tốt, chỉ có ở đó mới có chỗ thích hợp để dựng trại. Sau khi lên bờ, hai người cũng hỏi về xuất thân của nhau. Biết đồng đội là một giảng viên lính đặc nhiệm, trong lòng Debbie tràn đầy ngưỡng mộ và cảm phục. Rất nhanh họ đã tìm thấy một cái chai thủy tinh trên mặt đất, với chiều đi lên càng xa địa thế càng cao, chứng tỏ họ đang rời xa khỏi vùng đầm lầy. Lúc này phải tận dụng trước khi trời tối, dựng nơi trú ẩn. Sau khi tìm kiếm xung quanh cả ngày, cuối cùng họ tìm được một khoảng đất phẳng thích hợp. Với tư cách là sĩ quan, không quan tâm ý kiến của đồng đội về chuyện này, bắt đầu huy động Debbie cùng mình dựng tròi lên. Debbie không có cách nào khác ngoài đồng ý giúp đỡ. Nhanh chóng sau 2 tiếng rưỡi, nơi trú ẩn đã có khung thành công. Lúc này Debbie đề nghị có thể tìm cách đốt lửa nấu nước, nhưng đồng đội cho rằng trời sắp tối, không kịp thời gian. Vì vậy sau khi tìm cách bình tĩnh xung quanh một chút, Debbie chuyên môn giải thích rõ ràng ý tưởng của mình cho bà Khởi. Anh ấy cảm thấy bà Khởi chỉ suy nghĩ vấn đề một mình, thậm chí không có cơ hội nói cho anh ấy. Chạy đua với bà Khởi cũng là người tình cảm, lập tức nhận ra lỗi lầm của mình. Khi màn đêm buông xuống, hai người sử dụng màn chống muỗi ngủ trên đất vào giấc mơ, tưởng rằng như vậy sẽ không bị muỗi chích. Tuy nhiên đứng dậy vào nửa đêm thì thấy cha mẹ ơi, đất đầy dãy kiến. Có vẻ như ngủ trên đất không phải là hành động khôn ngoan. Đến sáng hôm sau, toàn thân Đại Lý đã bị kiến cắn đỏ ửng, thậm chí gương mặt cũng gần như bị phá hủy. Lúc này hai người đã 1 ngày 1 đêm không uống nước, nếu không bổ sung nước, sợ rằng sẽ đối mặt với nguy cơ bị mất nước. Doanh nghiệp quốc gia cũng nhận thức được mức độ nghiêm trọng của vấn đề, bắt đầu dẫn đồng đội đi dạo quanh. Tuy nhiên, xung quanh khu vực này đầy cá sấu, muốn tìm được một nơi an toàn để lấy nước thật khó như lên trời, và hiện tại họ cũng không có lửa. Vì vậy chỉ còn cách đến bờ sông uống vài ngụm nước,
Trong tình huống này, chỉ có thể giải quyết vấn đề cấp bách trước đã, chỉ hy vọng sau khi uống xong không bị tiêu chảy. Cân nhắc đến việc cải thiện chỗ trú ẩn quan trọng hơn là lửa, vì vậy họ định dựng lại một căn chòi, chặt nhiều cành cây xung quanh, cố định chúng thành một khung hình tam giác. Cuối cùng là phủ màn chống muỗi lên, xác định xong nơi trú ẩn. Bây giờ là lúc giải quyết vấn đề nguồn lửa. Đáng tiếc là ông trời không chiều lòng, trời trực tiếp đổ mưa lớn, rất nhanh xung quanh đã bị nước mưa làm ướt đẫm. Hai người đành phải lợp mái lều trước. Nhưng sau khi mưa lớn qua, có thể thu thập một ít nước ngọt từ lá cây, bổ sung một chút nước. Đêm tối buông xuống, hai người cũng nằm cạnh nhau tại trại. Do nhiệt độ quá lạnh, họ trực tiếp quấn màn chống muỗi quanh người và cứ thế cầm cự đến sáng ngày thứ ba. Do hai người vẫn luôn trần trụi với bút, lúc nào cũng cảm thấy rất ngượng ngùng. Đồng đội đương nhiên cũng thấu hiểu cảm giác của anh ấy nên đã dùng vải cũ nhặt được làm một chiếc áo lót cho bút chì. Cậu khỏi phải nói, kỹ thuật thủ công này thật sự không tệ, mặc vào không lớn không nhỏ vừa vặn. Về phần tiếp theo là nhanh chóng giải quyết vấn đề lửa. Mặc dù người đại diện đã mang theo công cụ khoan gỗ để tạo lửa, nhưng việc này thật sự không dễ. Hai người bận rộn cả buổi vẫn không tiến triển gì. Vừa hay lúc này bầu trời lại mây đen dày đặc, nhớ lại đêm qua hai người suýt chết cóng. Bo Kỳ quyết chí làm mồi cho mũi khoan bốc khói, liên tục thổi không khí trong lành vào. Tiêu tốn 3 tiếng rưỡi cuối cùng cũng làm sáng lên ánh lửa đom đóm. Tiếp theo sẽ phải tìm cách tìm kiếm protein, vì vậy Bo Kỳ đặc biệt để lại đồng đội trông coi nguồn lửa, còn mình thì đi quanh trại kiếm thức ăn. Rất nhanh, anh ta nhận thấy một quả cá khô. Anh ta lập tức gói tất cả quay về trại. Dù bên trong không còn trái cây, nhưng lại có protein trắng trẻo. Cái này tươi ngon đến mức có thể ăn sống trực tiếp. Theo lời Bo Kỳ, khi xưa ở trong quân đội anh ta thường xuyên ăn cái này, sợ rằng đồng đội không quen khẩu vị, nên anh ấy còn dùng lá bọc lại, rồi đặt vào đống lửa nướng than. Nửa tiếng sau món ngon đã ra lò. Daibi nếm thử một miếng và khen rất ngon, không kìm được mà liên tục khen ngợi đồng đội. Trong mấy ngày tiếp theo, hai người cơ bản đều dựa vào ăn cái này để sống qua ngày. Thỉnh thoảng còn bắt được vài con châu chấu. Sau khi cảnh sát trên phố chạy qua thì còn ăn ngon hơn sâu đấy. Cho đến ngày thứ 5 bữa sáng của họ vẫn là sâu. Nghĩ mãi như này không phải là cách. Vì thế hai người đã mang theo màn chống muỗi đến sông để bắt cá, mạo hiểm bị cá sấu tấn công bất ngờ. Lúc nào cũng bận rộn dưới nước nửa ngày, kết quả vẫn là không được việc gì cả. Đến ngày thứ 8, Quốc Kỳ đề nghị có thể làm một cái vợt bắt cá lớn, như vậy có thể tăng đáng kể khả năng bắt được cá. Còn về vật liệu thì có sẵn cần tre. Sau một buổi sáng bận rộn, bất khởi xuống nước đặt bẫy cá. Khi màn đêm buông xuống, hai người cũng dựa vào nhau chìm vào giấc ngủ. Sáng hôm sau Bi mang bút đến sông kiểm tra bẫy cá, ngoài dự tính là bên trong có thật đồ vật, nhìn qua có vẻ như là một con cá lớn thân hình không nhỏ. Tuy nhiên khi anh định kéo bẫy cá lên bờ thì không may để con cá thoát ra. Đúng là xui xẻo thật. Trở về bờ bất khởi không trách anh. Dù sao để một cô gái kiểm tra bẫy là do phán đoán sai lầm của mình. Đến sáng ngày thứ 10, hai người thực sự đói không chịu nổi, thà ra tay trước còn hơn ngồi chờ chết. Vì vậy Bất Kỳ đặc biệt làm một cái xiên cá, mang thiết bị chuẩn bị xuống nước xiên cá. Đến trước cái bẫy đã sắp đặt từ trước, anh mờ mờ thấy dưới nước có động tĩnh, theo một mùa dài lông nhanh chóng chọc vào nước, không ngờ lại dễ dàng chọc được một con cá chê lớn. Xem ra kinh nghiệm mấy chục năm trong quân đội vẫn có ích. Mang về doanh trại, hai người lập tức thưởng thức món ngon. Đói thế này lâu lắm rồi, cuối cùng cũng có bữa ăn chính thức. Cảm giác của cá chê nướng không cần nói nhiều, thịt mềm mịn, mềm mại, tươi ngon, chất đạm đảm bảo gấp 50 lần thịt bò. Nhưng chỉ ăn cá thì không thể thỏa mãn được đại diện, anh hy vọng đồng đội có thể bắt được ít thức ăn khác nữa. Đến ngày 12 lại đến kiểm tra rổ bắt cá, không hề có thu hoạch gì cả, uống vài ngụm nước sông bổ sung cơ thể. Họ chỉ có thể đặt hy vọng vào rừng sâu. Chớp mắt đã đến ngày 13. Hôm nay may mắn thực sự quá đỉnh, trong rổ bắt cá lại bắt được một con cá sấu, thật là tuyệt, vận may này không ai sánh được. Mang cả rổ cá về doanh trại, tôi đứng dậy riêng bảo người nhát gan mang bút để hoàn thành ám sát công chúa. Tuy nhiên khi họ xử lý xong nội tạng, lại phát hiện một con giun đũa trong bụng cá sấu. Trong tình huống bình thường loại thịt này không thể ăn được, tuy nhiên lúc này thì bổ sung chất đạm là rất cấp bách. Hai người vẫn đem thịt cá sấu lên nướng trên lửa than. 2 tiếng rưỡi sau, cá sấu nướng đã ra lò suôn sẻ. Nếm thử một miếng thật tuyệt, cảm giác hệt như thịt gà, ngoại trừ thiếu một chút gia vị ra, không có điểm gì sai cả. Có con cá sấu con này, trong vài ngày tiếp theo, cuộc sống thăng hạng lên một bậc. Hai người không những làm một chiếc ghế đôi cho trại, mà còn chuẩn bị hơn 10 cây giáo dễ dàng săn bắn, để cuộc sống hoang dã trở thành kỳ nghỉ. Borgi lại muốn làm mồi cay, vì thế bắt đầu cùng đồng đội tìm khắp xung quanh. Không lâu sau, anh ta đã tìm thấy một cây mồi cay hoang dã dưới gốc cây. Trước hết dùng gậy cố định phần đầu, chỉ cần một động tác bắt giữ thành công thu phục. Không chút do dự, mang về trại trực tiếp đặt lên gậy nướng. Ôi trời, cuộc sống hoang dã này thực sự đậm đà phong phú. Mồi cay, vị thịt mọi người dĩ nhiên cũng không xa lạ, vẫn là vị giòn tan của thịt gà quen thuộc. Đến ngày thứ 17, bầu trời bắt đầu đổ mưa lớn. Điều này khiến họ chỉ có thể ở trong trại nghỉ ngơi, ngoài ra còn phải đảm bảo ngọn lửa không bị tắt. Trong vài ngày tiếp theo, trận mưa này không hề có dấu hiệu dừng lại. Điều này khiến cho nơi trú ẩn của họ bắt đầu ẩm ướt, thời gian ẩm lâu còn có thể bị mốc. Đến đêm nhiệt độ xung quanh còn xuống thấp dưới không. May mà tắt máy quay, có thể ôm nhau sưởi ấm lẫn nhau. Chớp mắt cuối cùng cũng đến ngày về nhà. Thức dậy thấy thời tiết cũng trở nên trong sáng, hai người nghiên cứu một chút về tuyến đường rút lui, bắt đầu đi về phía điểm tiếp cận. Vừa đi tới một đoạn sông, không ngờ bờ sông đầy cá sấu. May mà những con này không chủ động tấn công con người, hai người cũng rất thuận lợi đến được khu rừng. Nửa giờ sau, trước mắt liền xuất hiện hư nhỏ và ngôi làng. Với sự đến chậm rãi của xe 4 bánh, hai người thành công hoàn thành thử thách lần này. Lần này có thể trở về để đánh giá tiền